Xin chào quý vị, tôi tên là Jennifer Chung. Tôi đại diện cho quận Fairfax. Trong video này, tôi sẽ hướng dẫn cho quý vị cách thay đổi ngôn ngữ sang tiếng Việt trên trang web của vaccinefinder.org để quý vị được hẹn chích ngừa COVID-19 trên mạng bằng tiếng Việt. Đầu tiên, hãy truy cập trang web vaccinefinder.org. Quý vị nên sử dụng Google Chrome hoặc là Microsoft Edge. Quý vị được thay đổi ngôn ngữ của trang web trên máy tính hoặc là điện thoại của quý vị. Sau quý vị mở ra trang web, hãy bấm nút trên cùng bên phải mà có hình 2 cái A. Nếu quý vị không thấy nút này, thì quý vị cần bấm vào bên phải của con chuột và nhấn vào Translate to. Sau đó, trên cùng bên phải, hãy bấm nút 3 dấu chấm. Trang web sẽ mở ra danh sách ngắn. Hãy chọn câu thứ nhất. Bây giờ quý vị cần bấm nút trắng. Một danh sách ngôn ngữ sẽ mở ra. Hãy đi tới cuối danh sách và chọn Vietnamese là ngôn ngữ của quý vị. Sau đó, hãy nhấn vào nút màu xanh da trời trên cùng bên phải. Bây giờ ngôn ngữ sẽ thay đổi sang tiếng Việt. Hãy nhớ rằng quý vị cũng được thay đổi ngôn ngữ như vậy trên điện thoại của quý vị. Sau trang web thay đổi sang tiếng Việt, hãy bấm nút tìm vaccine COVID-19. Nghĩa này là tìm thuốc chích ngừa COVID-19. Rồi, bây giờ nhập mã số bưu điện của quý vị và chọn bao nhiêu miles mà quý vị có thể đi đến được tới chỗ hẹn chích ngừa. Sau đó, nhấn vào tìm kiếm vaccine. Sau đó, chọn địa điểm quý vị muốn. Bây giờ, hãy bấm nút kiểm tra. Một điều cần lưu ý là quý vị có thể cần làm theo các bước này để thay đổi ngôn ngữ sang tiếng Việt mỗi lần quý vị truy cập trang web của mỗi địa điểm khác. Quý vị nên lưu ý rằng trang web dịch ra có thể không được chính xác. Vì vậy, nếu quý vị có câu hỏi hoặc cần giúp đỡ về việc hẹn chích ngừa trên mạng ở một phòng chích ngừa của Sở Y tế quận Fairfax, vui lòng gọi chúng tôi theo số 703 324 7404 và yêu cầu thông dịch viên bằng tiếng Việt, hoặc gửi email tới ffxcovid@fairfaxcounty.gov. Hãy nhớ rằng tất cả chúng ta đều có một phần trong cuộc chống lại siêu vi khuẩn này. Hãy thực hiện phần việc của quý vị bằng cách ghi danh chích ngừa ngay hôm nay. Cảm ơn quý vị.